Giá xe Honda CR-V thế hệ mới tại một số đại lý chính hãng của Việt Nam đang có mức giảm giá rất là tốt, từ 35 đến 40 triệu đồng trong tháng cô hồn năm nay. Hiện tại tháng 7 âm lịch, tháng cô hồn là khoảng thời gian thị trường xe trở lên ảm đạm. Năm nay cộng thêm ảnh hưởng từ dịch Covid-19 đang bùng phát trở lại. Nhiều khách hàng đang dè dặt trong việc xuống tiền mua xe. Chính vì thế, để kích cầu doanh số, hãng xe đã triển khai các chương trình khuyến mãi. Trong đó phải kể đến việc các đại lý ưu đãi cho bản nâng cấp của Honda CR-V thế hệ mới với mức giảm giá cao nhất từ khoảng 40 triệu đồng. Hiện tại, Honda CR-V có 3 phiên bản 1.5e, 1.5G và 1.5L với giá niêm yết lần lượt là 998 triệu, 1 tỷ 048 triệu và 1 tỷ 118 triệu. So với phiên bản cũ, Honda CR-V có giá cao hơn từ 13 đến 25 triệu đồng. Tại một số đại lý chính hãng, Honda CR-V thế hệ mới đang có mức giảm giá từ 25 đến 40 triệu đồng. Thêm vào đó, với lợi thế xe lắp ráp trong nước, khách mua xe còn được hỗ trợ 50% lệ phí trước bạ theo quy định của chính phủ. Như vậy, giá lăn bánh CR-V giảm từ 50 đến 70 triệu đồng tùy từng phiên bản và khu vực đăng ký. Tại khu vực Hà Nội, 3 phiên bản Honda CR-V đang có mức giảm giá tiền mặt là 30 triệu đồng và kèm theo gói phụ kiện lên đến 70 triệu đồng. Trong trường hợp khách hàng không nhận gói phụ kiện có thể quy đổi sang tiền mặt trị giá 10 triệu đồng, tổng khuyến mại lên đến 40 triệu đồng. Trong khi đó, tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh, cả 3 phiên bản Honda CR-V thế hệ mới đang có mức giảm giá tiền mặt từ 25 đến 30 triệu đồng. Như vậy, sau khi tính tổng lại thuế, phí, khuyến mại thì giá lăn bánh của Honda CR-V thế hệ mới tại khu vực Hà Nội sẽ dao động từ 1,02 tỷ đến 1,191 tỷ đồng. Tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh sẽ dao động từ 1,062 tỷ đến 1,190 tỷ đồng. Còn các khu vực khác trên toàn quốc sẽ rẻ hơn từ 19 đến 20 triệu đồng so với tiền chênh lệch về biển số cũng như là tiền phí trước bạ. Cảm ơn các bạn đã quan tâm đến kênh Vua Xe.